Triệu Lệ Dĩnh từ chối phim khai mạc canh bạc với phim điện ảnh thay vì phim truyền hình. Tham vọng nào ẩn sau sự thay đổi hướng đi của một nữ diễn viên thế hệ 1985? Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối vai chính trong bộ phim truyền hình đình đám khai mạc của Daylight Entertainment, thay vào đó là bộ phim mạo hiểm trên cả hào quang. Đây không phải là sự liều lĩnh, mà là một bước đột phá chín chắn vượt qua giới hạn sự nghiệp của cô. Sau khi đã giành được nhiều giải thưởng truyền hình, cô chọn cách phá vỡ sự an toàn vốn có, đánh cược vào một con đường khó khăn hơn nhưng có tiềm năng tạo nên lịch sử. Ngành công nghiệp này không bao giờ thiếu người thay thế, nhưng luôn có những người sẵn sàng là người đầu tiên chuyển phe. Hữu Ích, người đại diện đặt hợp đồng trở lại bàn. 3 từ, tôi không nhận đóng phim. Cảnh này diễn ra vào tháng 3 năm 2026. Theo tin đồn trên mạng, Triệu Lệ Dĩnh đã được chọn vào vai nữ chính trong bộ phim truyền hình hạng S+ khai mạc của Daylight Entertainment. Đây là một tác phẩm điện ảnh chân thực kể về ngành bất động sản với 2 nữ diễn viên chính và cốt truyện hấp dẫn, được hỗ trợ bởi cả Daylight Entertainment và Tencent. Đối với bất kỳ diễn viên nào, đây cũng là một cơ hội hàng đầu mà họ sẽ không ngần ngại nhận lời. Nhưng cô ấy đã không nhận lời. Phân tích, vòng tròn vàng, vùng an toàn tuyệt đối được thể hiện qua sau opening sau. Cái tên Daylight Entertainment trong ngành phim truyền hình đồng nghĩa với 3 sự đảm bảo: chất lượng được đảm bảo, lượng người xem ổn định và các giải thưởng được công nhận. Đối với các diễn viên, việc đóng vai chính trong một bộ phim hạng S của Daylight Entertainment tương đương với việc đảm bảo lượng người xem, nâng cao danh tiếng và vô số kịch bản hay để theo đuổi. Sau The Ellie Resident 2, sau Spy New Without Limit, sau The Year I Refuse to Marry the East Wind, sau mọi dự án trong danh sách năm 2026 của Daylight Entertainment đều được gắn mác bom tấn đang trên đà thành công. Sức hút đặc biệt của việc có được vai diễn mở màn cho các diễn viên là điều hiển nhiên, mức lương trên trời, sự nổi tiếng ổn định lâu dài và giá trị thương mại cao, khả năng đoạt giải cực kỳ lớn và con đường tắt để khẳng định vị thế ngôi sao phim truyền hình hàng đầu. Loại nguồn lực này là thứ mà vô số diễn viên trong ngành thèm muốn. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh chỉ đơn giản là yêu cầu người đại diện đưa hợp đồng trở lại bàn đàm phán. Thực tế còn tàn nhẫn hơn, vị trí mà cô ấy bỏ trống ngay lập tức được trao cho Trương Hiếu Phi và Giang Yên. Ngành công nghiệp này không bao giờ chờ đợi ai, cũng không thiếu nhân tài. Sức hút phòng vé và sự nổi tiếng của Trương Hiếu Phi có thể lấp đầy khoảng trống về độ nổi tiếng do sự ra đi của Triệu Lệ Dĩnh để lại, và nền tảng phim truyền hình đã được thiết lập của Giang Yên có thể ổn định lượng người xem. Nếu bạn lùi bước, người khác trong hàng sẽ ngay lập tức thế chỗ bạn. Không có gì là không thể thiếu, vấn đề chỉ là bạn có sẵn sàng chiếm giữ vị trí đó hay không. Vậy Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối điều gì? Cô ấy không chỉ mất một bộ phim, cô ấy đã mất đi con đường đảm bảo sự đánh giá cao từ giới phê bình và sự nổi tiếng, một nơi trú ẩn an toàn gần như không rủi ro cho sự nghiệp. Giải mã hướng đi mới, sự tiến hóa hợp lý trong lựa chọn phim của Triệu Lệ Dĩnh. Khi tin tức về việc Triệu Lệ Dĩnh từ chối tham gia phim Mở Đầu được lan truyền, phản ứng đầu tiên của nhiều người là sự hoài nghi, mãi đến ngày 17 tháng 3 năm 2026 khi bộ phim Trên Vầng Hào xuất hiện trên trang web của Cục Điện ảnh với số đăng ký Inju Beiji 2026 G237 How được ghi rõ, mọi người mới nhận ra cô ấy không từ chối công việc. Cô ấy đang lựa chọn vai diễn của mình, và cụ thể là một bộ phim hoàn toàn bước ra khỏi vùng an toàn của cô ấy như phim truyền hình. Đây không phải là lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh đưa ra lựa chọn như vậy. Trước đó, trong phim Sao Giang Nguyên Long Sao của đạo diễn Peter Chan, cô vào vai trí thức Celine, được cho là chỉ xuất hiện trên màn ảnh 6 phút 8 giây. Cô ấy sẵn sàng dành hàng tháng trời để hoàn thiện 6 phút xuất hiện trên màn ảnh, khoảng thời gian đủ để quay nửa bộ phim truyền hình ở Hành Điền. Nhưng ngành công nghiệp điện ảnh rất khắc nghiệt, sự tận tâm của bạn sẽ không tạo nên ngoại lệ. Vào tháng 2 năm 2026, danh sách đề cử cho giải thưởng điện ảnh Hồng Kông lần thứ 44 được công bố, và Triệu Lệ Dĩnh được đề cử nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất cho phim Sao Giang Nguyên Long Sao, nhưng không được đề cử. Dương Mịch cũng được đề cử, nhưng cả hai đều bị loại. Phân tích chỉ ra rằng lý do bị loại của cô ấy rất đa chiều. Tổng thời lượng xuất hiện trên màn ảnh của hai nữ diễn viên trong Sao Giang Nguyên Long Sao chưa đến 15 phút, và vai diễn của họ rải rác giữa dàn diễn viên toàn sao. Một số nhà phê bình phim chỉ ra rằng lời thoại của Triệu Lệ Dĩnh cứng nhắc như đọc sách giáo khoa. Danh tiếng chung của bộ phim đã kéo nó xuống, phim chỉ đạt 5.9 điểm trên Douban, bị chỉ trích vì biên tập bị can thiệp bởi vốn đầu tư dẫn đến sự rời rạc trong cốt truyện. Quan trọng hơn, giải thưởng điện ảnh Hồng Kông luôn coi trọng tính toàn vẹn nghệ thuật của tác phẩm, khiến cho các diễn viên phụ trong những bộ phim có điểm số thấp càng khó nổi bật. Tuy nhiên, sự việc này đã phơi bày một vấn đề sâu sắc hơn. Triệu Lệ Dĩnh nhận ra rõ ràng rằng cô đã đạt đến đỉnh cao của ngành công nghiệp phim truyền hình. Cô đã giành được hầu hết các giải thưởng lớn trong lĩnh vực này, đoạt cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất với phim Gió Thổi Nửa Mùa Hè. Cô đã từ một nữ diễn viên trẻ nổi tiếng trở thành một nghệ sĩ dày dạn kinh nghiệm với kỹ năng diễn xuất vững chắc. Đối với cô,
việc đóng một bộ phim truyền hình khác ở tầm cỡ Ánh Trưa Nắng sẽ giống như lặp lại chính mình trong vùng an toàn. Ngay cả khi bộ phim đó thành công vang dội và nhận được những đánh giá xuất sắc, cô cũng khó có thể đạt được một bước đột phá lớn khác trong sự nghiệp. Vì vậy, cô đã chọn Trên Vầng Hào. Bộ phim này do Shanghai Turan Pictures sản xuất, được viết bởi Đặng Công Công, người trước đó đã viết kịch bản cho các bộ phim đạt điểm 8.9, Miao Tây và Saint Method Cloud. Trên Đao Bần, nội dung phim tập trung vào cuộc đối đầu giữa Feng Xie, một nữ chuyên gia đấu giá có trình độ học vấn cao, và Chuông Lan Bo, một thiên tài làm giả giấy tờ, pha trộn các yếu tố tội phạm thông minh, hồi hộp và sự trưởng thành của nhân vật nữ, được coi là một thể loại hiếm gặp trong điện ảnh trong nước. Tin đồn lan truyền trên mạng cho rằng Chao Lia-hing sẽ vào vai chuyên gia đấu giá Feng Xie và Yu Si sẽ vào vai thiên tài làm giả giấy tờ Chuông Lan Bo. Sự lựa chọn này khá thú vị, đây không phải là một bộ phim bom tấn đảm bảo doanh thu phòng vé, cũng không phải là một bộ phim nghệ thuật hướng đến giải thưởng, mà là một bộ phim thuộc thể loại trung bình. Bối cảnh ngành đấu giá và tiền đề tội phạm thông minh là mới lạ và hiếm thấy trong điện ảnh trong nước. Nó kiểm tra khả năng diễn xuất của các diễn viên cũng như con mắt tinh tường của họ trong việc lựa chọn dự án. Một số cư dân mạng lo ngại rằng Yu Si phù hợp với vai phụ hơn là vai chính. Những người khác lại cho rằng Chao Lia-hing quá háo hức, chỉ tập trung vào việc giành giải thưởng và quá bận tâm đến những điều khác. Nhưng có lẽ Chao Lia-hing không quan tâm đến những ý kiến này. Ngay từ khoảnh khắc cô ấy từ chối, mở đầu, cô ấy đã biết mình phải đối mặt với điều gì. Vượt ra ngoài sự lựa chọn cá nhân một ẩn dụ trong ngành công nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối một kịch bản từ Daylight Entertainment. Đây không phải là vấn đề lịch trình, cô ấy đã tự tay phá hủy công việc an toàn nhất của mình trong lĩnh vực phim truyền hình. Đằng sau quyết định này là một tín hiệu sâu sắc hơn về ngành công nghiệp so với việc lên kế hoạch sự nghiệp cá nhân. Trước đây, các diễn viên cầu xin Daylight Entertainment cho các cơ hội. Giờ đây, các diễn viên hàng đầu đang lựa chọn Daylight Entertainment. Sự từ chối của Triệu Lệ Dĩnh nói với mọi người, tôi sẽ không phải là một mắt xích đắt giá nhất trong dây chuyền sản xuất của các người. Tôi muốn là người sáng lập thương hiệu của riêng mình. Không ai là không thể thay thế trong ngành này, nhưng luôn có một số người sẵn sàng rời đi trước. Cô ấy đã vứt bỏ chiếc cúp phim truyền hình để giành lấy chiếc cúp điện ảnh không phải vì thù hận, mà là để thay đổi cục diện. Triết lý, thay đổi cục diện này phản ánh một số thay đổi sâu sắc trong ngành công nghiệp giải trí hiện nay. Thứ thất, tiếng nói của các diễn viên ngày càng được nâng cao. Các diễn viên hàng đầu không còn thụ động nhận nguồn lực từ các nền tảng mà chủ động lựa chọn con đường sự nghiệp dựa trên kế hoạch của riêng mình. Triệu Lệ Dĩnh không còn là nữ diễn viên cần phải đóng hết phim này đến phim khác để duy trì sự nổi tiếng và danh vọng. Điều cô thực sự muốn không phải là giữ vững danh tiếng hiện tại mà là phấn đấu đạt đến những đỉnh cao hơn nữa. Thứ hai, sự tương tác giữa vốn và logic nội dung đang trải qua một sự thay đổi tinh tế. Việc các diễn viên lựa chọn con đường riêng có thể đẩy nhanh quá trình nới lỏng các rào cản về tài năng, sự chú ý và dòng vốn giữa điện ảnh và truyền hình. Mặc dù thế hệ diễn viên sau năm 1985 sở hữu những bộ phim truyền hình được cả nước đánh giá cao, nhưng giải thưởng điện ảnh của họ lại tương đối yếu. Thất bại tại giải thưởng điện ảnh Hồng Kông năm nay một lần nữa khẳng định sự đánh giá khắt khe của các giải thưởng chính thống về giá trị nghệ thuật của một diễn viên. Đối với các nữ diễn viên sinh năm 1980, việc vượt qua những rào cản diễn xuất và lựa chọn những vai diễn phù hợp thay vì những vai diễn nhằm mục đích giành giải thưởng có thể là con đường quan trọng để được công nhận trong tương lai. Thứ ba, hệ thống đánh giá của ngành công nghiệp đang trở nên đa dạng hơn. Trở thành nữ hoàng phim truyền hình không còn là tiêu chuẩn duy nhất hoặc cao nhất để đo lường sự thành công của một diễn viên. Các khía cạnh như phim ảnh, giải thưởng quốc tế và giá trị nghệ thuật trong tác phẩm của họ đang có trọng lượng lớn hơn. Triệu Lệ Dĩnh đã đạt đến giới hạn của mình trong phim truyền hình, việc chuyển sang màn ảnh rộng là điều không thể tránh khỏi. Phim điện ảnh đòi hỏi kỹ năng diễn xuất chân thực hơn, và các tác phẩm có tác động lâu dài hơn, mang một trọng lượng hoàn toàn khác trong ngành. Chỉ khi khẳng định được vị thế của mình trong ngành điện ảnh, người ta mới thực sự có thể chuyển mình từ một ngôi sao giải trí thành một diễn viên được kính trọng. Nhìn lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đặt hợp đồng trở lại bàn, có lẽ đó là một quyết tâm hơn bất kỳ vai diễn nào cô từng thể hiện. Cô ấy không hề không biết phim truyền hình của Daylight Entertainment có nghĩa là gì, cũng như không hề không biết ngành điện ảnh khó khăn như thế nào. Cô ấy biết mình có thể không giành được giải thưởng điện ảnh Hồng Kông, biết phim mới của mình có thể không thành công về doanh thu phòng vé, và biết sẽ có những lời nói rằng cô ấy không thể gánh vác một bộ phim. Nhưng cô ấy vẫn chọn nó. Một số người cho rằng sự lựa chọn này là do tham vọng, nhưng từ tham vọng đã bị lạm dụng quá nhiều trong ngành giải trí. Từ một góc nhìn khác, đó có thể đơn giản là sự hiểu biết sáng suốt của một người về thời hạn sự nghiệp của họ. Cô ấy đã gắn bó với phim truyền hình hơn một thập kỷ, từ vai phụ vươn lên vai chính, từ bị nghi ngờ năng lực đến trở thành người chiến thắng giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Cô ấy đã nắm bắt mọi cơ hội mà ngành công nghiệp điện ảnh có thể mang lại. Tiếp tục chỉ đơn giản là lặp lại, và đối với một diễn viên, sự lặp lại còn đáng sợ hơn cả thất bại. Thất bại ít nhất cho thấy bạn đang thử điều gì đó mới mẻ.
Sự lặp lại cho thấy bạn đã chấp nhận số phận. Triệu Lệ Dĩnh đã không chấp nhận số phận, cô ấy đã từ chối một bộ phim truyền hình đình đám để theo đuổi giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Con đường này còn dài, và cô ấy có thể không thành công, nhưng ít nhất cô ấy đã không ở yên trong vùng an toàn, chờ đợi bị những người mới vượt qua. Sự tương đồng giữa định hướng nghề nghiệp rõ ràng và xu hướng thay đổi của ngành công nghiệp có lẽ là ví dụ đáng chú ý nhất trong giai đoạn điều chỉnh sâu sắc hiện nay của ngành giải trí. Nếu bạn ở vị trí của cô ấy, bạn sẽ chọn một bộ phim truyền hình đình đám ổn định hay một bộ phim điện ảnh không chắc chắn? Theo bạn, sự an toàn của một diễn viên nên đến từ đâu? Tình bạn đích thực trong làng giải trí Trung Quốc, Triệu Lệ Dĩnh thực hiện lời hứa 10 năm vượt trội hơn vô số mối quan hệ hời hợt. Ngày 27 tháng 12 năm 2025, bộ phim Sao Tiêu Dao Sao ra mắt. Một vai diễn khách mời, chỉ với 3 phút xuất hiện trên màn ảnh, đã tạo ra 6 chủ đề thịnh hành chỉ trong một ngày. Triệu Lệ Dĩnh, vào vai tiên nhân giấc mơ tan vỡ, trong bộ áo choàng đen và đôi mắt đỏ, đã thốt lên câu thoại "Ta muốn tam giới ghi nhớ nỗi đau", ngay lập tức gây sốt trên toàn mạng internet, nhưng còn lan truyền mạnh mẽ hơn cả sự xuất hiện đó là câu chuyện đằng sau vai diễn khách mời này, một lời hứa kéo dài suốt 10 năm. Năm 2015, Triệu Lệ Dĩnh tham gia đóng phim Sao Rút Sao. Đạo diễn Từ Kỳ Châu đã tặng cô một cuốn Sao Alice ở xứ sở sao, viết trên trang bìa "Những người tốt nhất đều như thế này". Sau khi quay phim xong, cả hai đã tình cờ đồng ý hợp tác lại vào một dịp khác. Thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang nỗ lực chứng tỏ mình không chỉ là một nữ diễn viên thần tượng, và Từ Kỳ Châu vẫn chưa đạo diễn bộ phim Sao Cơn Bão Sao. Một lời động viên, một lời hứa, và nó đã được ghi nhớ suốt 10 năm. Năm 2025, Từ Kỳ Châu bắt đầu sự nghiệp đạo diễn phim cổ trang giả tưởng đầu tiên của mình, Sao Tiểu Giao Sao. Ông thừa nhận mình có ít kinh nghiệm trong thể loại này và không chắc chắn về bản thân. Ông nghĩ đến Triệu Lệ Dĩnh và gọi điện. Triệu Lệ Dĩnh trả lời rất đơn giản: "Đạo diễn, tôi sẽ đến." Không chút do dự, không bàn bạc về lương bổng, thậm chí không hỏi về vai diễn cụ thể. Để phù hợp với hai lịch khởi quay bị rời lại của đoàn làm phim Sao Tiểu Giao Sao, Triệu Lệ Dĩnh đã hủy bỏ các hoạt động quảng cáo đã lên kế hoạch và sắp xếp lại lịch trình của mình. Có tin đồn rằng cô chỉ nhận một khoản phí tượng trưng, khoảng 1/3 mức giá thị trường thông thường. Cô tham gia dàn diễn viên với tư cách là khách mời đặc biệt, đóng vai phản diện có tên Thiên Thần Mộng Tan Vỡ. Nhân vật này xuất hiện trên màn ảnh rất ít, tổng cộng khoảng 3 phút, tập trung ở nửa sau của bộ phim. Bề ngoài, ông ta là một thầy thuốc cổ truyền nhân từ, khoác trên mình chiếc áo choàng trắng thướt tha, nhưng thực chất ông ta là một kẻ mưu mô xảo quyệt, bị tình yêu biến thành thù hận, bị ám ảnh sâu sắc ẩn mình sau vẻ ngoài đen tối, khoác lên mình chiếc áo choàng đen, đôi mắt đỏ rực lạnh lùng. Để thể hiện hình tượng lạnh lùng và mảnh khảnh đó, Triệu Lệ Dĩnh đã giảm 8 cân. Cô cố tình hạ giọng, thậm chí cẩn thận lựa chọn cách kết thúc câu nói. Cô không chỉ đơn thuần là diễn xuất. Từ Kỳ Châu lần đầu tiên làm việc với một bộ phim truyền hình giả tưởng, và Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ với anh ấy 10 năm kinh nghiệm đóng phim cổ trang, tích lũy được từ các phim như Sao Hành Trình của Hoa Sơn Sao, Sao Công Chúa Mạo Sao và Sao Huyền Thoại Hao Lan Sao. Từng chút một, từ cách tạo nên bầu không khí huyền ảo thông qua góc máy quay, đến cách sử dụng ánh sáng để tăng cường không khí, đến cách nắm bắt những sắc thái cảm xúc tinh tế của nhân vật. Cô ấy đóng vai trò như một người hướng dẫn nhỏ cho các bộ phim cổ trang, giúp đạo diễn vượt qua những thách thức kỹ thuật xa lạ trên phim trường. Ngày 26 tháng 12 năm 2025, Sao Huyền Thoại Hao Lan Sao chính thức được công bố. Triệu Lệ Dĩnh đăng tải 9 ký tự trên Weibo, lời hứa đã được giữ, giấc mơ không tan vỡ, tình bạn vẫn bền chặt. Từ Kỳ Châu đăng lại tin nhắn anh nhận được 10 năm trước khi hoàn thành quay phim Sao Hoa Hồng Sao. 10 năm đã trôi qua, những trang sách viết tin nhắn đó có thể đã ngả vàng, nhưng cả hai người đều không quên nó. Sau khi bộ phim ra mắt, các đoạn trailer có sự xuất hiện của thiên thần giấc mơ tan vỡ nhanh chóng lan truyền. Người xem nhận thấy nhân vật khách mời này có một cảnh đấu tay đôi với nữ diễn viên chính Tân Tống Vân tại Côn Luân, không có trận chiến kéo dài, chỉ có tiếng kiếm va chạm và sự trao đổi ánh nhìn im lặng. 30 giây, không một lời thoại, nhưng sự run rẩy của cổ tay và chiều sâu trong ánh mắt của cô đã được cư dân mạng mệnh danh là cảnh phim đáng nhớ nhất năm. Trong ngày đầu tiên công chiếu, Sao Tiêu Dao Sao đạt tỷ lệ người xem 1,52% trên CCTV8 và chỉ số độ phổ biến trực tuyến vượt quá 7.500. Lượng đặt trước đã vượt quá 8 triệu trước khi công chiếu. Nhiều khán giả đã theo dõi phim chỉ vì vai diễn khách mời 3 phút của Triệu Lệ Dĩnh. Vai diễn khách mời này đã trở thành chủ đề bàn tán lớn nhất trong giai đoạn đầu phát sóng của bộ phim. Tin đồn lan truyền rằng cô tham gia vào quá trình sản xuất và thời lượng xuất hiện trên màn ảnh của cô được kéo dài lên 30 phút. Nhóm sản xuất nhanh chóng làm rõ rằng Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một diễn viên, thời lượng xuất hiện của cô chỉ khoảng 3 phút và chi tiết về mức lương của cô chưa bao giờ được tiết lộ. Một số cư dân mạng đã nói đùa rằng thế giới của một số người hoàn toàn hướng đến công việc, vì vậy họ không thể hiểu tại sao người khác lại cân nhắc đến lòng trung thành và tình bạn. Trên phim trường Sao Tiêu Dao Sao,
Triệu Lệ Dĩnh và Từ Cơ Châu thỉnh thoảng ôn lại kỷ niệm quay phim Sao Rút sau 10 năm trước, họ nói về điều kiện của đoàn làm phim và quá trình sáng tạo khi đó. 10 năm trôi qua, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành nữ hoàng truyền hình quốc dân với nhiều bộ phim truyền hình ăn khách, còn Từ Cơ Châu trở thành một đạo diễn nổi tiếng với những tác phẩm tiêu biểu. Vị trí đã thay đổi, nhưng một số điều dường như vẫn không thay đổi. Trong một cuộc phỏng vấn sau đó, Từ Cơ Châu nhắc đến vai diễn khách mời của Triệu Lệ Dĩnh, chỉ dùng 4 từ, giúp đỡ cô ấy. Anh nói rằng 10 năm đã trôi qua, và giờ mọi người đều biết cô ấy thực sự là người giỏi nhất. Câu trả lời 9 từ của Triệu Lệ Dĩnh đã được cư dân mạng chụp màn hình và lưu lại rộng rãi, gọi đó là một lời hứa hào hiệp hiếm có trong ngành giải trí Trung Quốc. Trong cốt truyện của Sao Tiêu Giao Sao, Tiên Vương giấc mơ tan vỡ là một nhân vật phản diện phức tạp. Ngoài màn ảnh, vai diễn khách mời này đã trở thành một hiện tượng nhỏ trong ngành giải trí vào cuối năm 2025. Nó không thay đổi số phận chung của bộ phim, nhưng nó cho nhiều người thấy rằng ngoài thứ tự xuất hiện và tiền lương, còn có một điều khác, một lời hứa.